Oa. Xin chào cả nhà, sắp tới Halloween rồi, có ai chuẩn bị gì cho dịp này không ha? Halloween là sự pha trộn của nhiều nền văn hóa, nhiều tập tục khác nhau. Trước kia, Halloween được tổ chức ở các nước phương Tây, thì ngày nay đã lan rộng ra nhiều nước trên thế giới rồi. Và biểu tượng đặc trưng của Halloween đó là quả bí ma quái. Bây giờ là mình sẽ vẽ trên miếng vải bố hình trái bí. Mình sợ màu của cây bút lem xuống miếng vải phía dưới nên mình mới lót cái tấm giấy ở phía dưới. Chứ không có tấm giấy này thì mình nghĩ cũng không sao đâu cả nhà. Cắt ra, mình chừa thêm phần vải bố dư ra khoảng 20cm để còn làm râu tóc cho trái bí ma quái nữa nha cả nhà. Mình cho trái bí vào khung thiêu để mình cho vải được căng ra, mình dễ thiêu hơn ha. Bây giờ là mình sẽ nói sơ qua cách xỏ len vào cái cây kim thiêu này nha cả nhà. Mình dùng cây xỏ chỉ chuyên dụng cho bút thiêu này. Nếu không có kim xỏ thì các bạn có thể dùng cái dây đàn guitar, cái loại mỏng nhất đó, các bạn gấp đôi lại, đo cái chiều dài của cây bút của các bạn đó, rồi các bạn cắt dư ra khoảng 5cm. Sau khi mà gấp đôi các bạn mới cắt nha. Cắt dư ra khoảng 5cm rồi để các bạn dùng để xỏ kim. Còn nếu mà bạn nào có cây bút xỏ chỉ thì các bạn dùng cây bút xỏ chỉ. Bây giờ là mình dùng dây xỏ chỉ đó, mình xuyên xỏ từ đầu bút cho đến đuôi bút. Lưu ý là dây xỏ chỉ này là mình phải gấp đôi lại nha các bạn. Gấp đôi lại để mình nhét cái sợi chỉ vào. Mình nhét cái sợi chỉ vào thì mình dùng cái đầu vòng lại của sợi dây xỏ đó, mình mới kéo được cái sợi chỉ đi xuống dưới cây bút. Rồi len xuống tới được đầu của cây bút rồi thì mình rút sợi chỉ ra, mình rút sợi chỉ ra khỏi cái dây xỏ chỉ. Tiếp tục mình dùng cây xỏ chỉ mình đâm qua một lỗ nữa nằm ngang qua đầu bút, nhét sợi len vào và mình kéo sợi len qua lỗ nằm ngang đó. Mình sẽ ra một video short để hướng dẫn các bạn xỏ chỉ, vì sợ rằng video này thì các bạn thấy không rõ lắm. Mình rút kim xỏ chỉ ra và mình thiêu thôi các bạn. Bút thiêu này các bạn có thể tìm mua trên các trang mạng. Đây là cái kiểu thiêu là punch needle. Mình cứ gọi đây là kiểu thiêu nổi đi ha. Cách thiêu này nếu mà các bạn mới thiêu thì thấy khó, chứ thiêu quen tay rồi thì mình thấy nó rất là nhanh. Với cây kim thiêu như vậy thì bạn sẽ thiêu được trên một diện tích lớn, trong cái khoảng thời gian cũng ngắn, cho nên là cái cách thiêu này nhanh hơn so với cách thiêu truyền thống nhiều. Cây bút thiêu cỡ lớn như này thì bạn có thể xỏ được len nè, xỏ được dây ruy băng. Bạn dùng dây ruy băng để thiêu được đó các bạn. Đâm cây kim xuống và thiêu thôi cả nhà. Đâm xuống rút lên, đâm xuống rút lên. Bây giờ mình thiêu viền của trái bí trước ha. Mình dùng len màu đen có độ tương phản mạnh. Trong cái lúc thiêu các bạn có thể dùng một tay kia để giữ phía dưới nha. Một tay này là dùng để đâm kim lên xuống, còn tay kia mình lòn phía dưới, mình giữ chỉ thiêu lại. Như vậy thì chỉ sẽ không bị kéo lên. Sợi chỉ khi mà kéo lên qua khỏi vải là sẽ tụt chỉ, xem như là bạn chưa thiêu và bạn phải rút chỉ lên để thiêu lại, thì cái đó mất công các bạn, cho nên các bạn phải dùng một cái tay để lòn phía dưới để các bạn giữ cái sợi chỉ thiêu đó lại. Quả bí này có tác dụng là xua đuổi những xấu xa, những ma quỷ, để những cái điều xui rủi đó tránh xa cuộc sống của con người ra ha. Các bạn xem mặt trước là như vậy, còn mặt sau là vậy nè. Mình có thể đảo ngược, đâm bút thiêu từ dưới lên trên để thiêu cho mặt kia dài hơn nha. Các bạn theo dõi quá trình thiêu nhé.
Mình thêu phần trái bí màu đỏ và thêu ngược lại để cho màu đỏ được cái chỉ thêu màu nổi luôn ha. Bây giờ là mình thêu cuốn của trái bí. Mình dùng 2 màu chỉ để mình thêu cho nó nhìn nó vui mắt, nó sống động ha các bạn. Đã được xong công đoạn thêu rồi đó các bạn. Bây giờ là mình lấy kéo để mình cắt ra phần chỉ nối lại ha. Rồi mình cắt từng sợi chỉ nối ra thì trái bí vẫn chưa hoàn thiện đâu các bạn. Mình còn phải dùng kéo để mình tỉa nữa. Mình tỉa phần chỉ đỏ chạy gần cái viền đan đó. Để chi? Để cho cái viền đan được lộ ra. Các bạn thấy thì cái trái bí này mình làm xong rồi thì cái đường viền đan tạo cái rãnh của trái bí rồi đó, nó bị mất rồi. Cho nên mình phải cắt cái chỉ thêu mà ngay gần cái đường viền đan đó, mình cắt nó ngắn lại thì nó mới lộ ra cái đường viền đan. Rồi vậy là ngay cái phần viền đan bạn cắt chỉ hơi sát xuống nha. Phần trong á bạn giữ cho chỉ đỏ cao hơn so với phần chỉ gần viền đan. Dùng tay hoặc là mình lấy cọ mình lấy đi những cái phần chỉ thừa. Dùng keo dán vải hoặc là keo nến để mình dán xung quanh viền của trái bí cho chắc chắn nha. Mặt sau này á mà mình dán không kỹ là len sẽ bị sổ ra đó các bạn. Cho nên mình dùng vải có keo. Vải này thì ngay nơi bán kim chỉ rồi những cái dụng cụ may vá rồi đó có bán cái vải này. Dùng cái mặt có keo mình úp vào mặt sau trái bí và mình dùng bàn ủi nóng mình ủi lên. Hơi nóng trên bàn ủi sẽ làm cho keo chảy ra và dính vào mặt sau của trái bí. Lớp keo vải này sẽ được giữ những cái sợi len không bị tuột ra ngoài ha. Rồi bây giờ dùng tay kéo mấy sợi dây bố ra, tạo râu tóc cho trái bí nha. Các bạn thấy đó, sau khi vẽ phác thảo trái bí để hình dung ra các bước cần thực hiện và mình đã tạo ra được trái bí để trang trí cho lễ hội Halloween. Các bạn thấy như thế nào? Nếu thấy những video của mình hay, hãy nhấn vào đăng ký để theo dõi những video tiếp theo nha các bạn.
chúc nhà mình đón lễ hội Halloween đầy vui vẻ nha. Bye cả nhà.